Xin chào mừng các bạn đã trở lại với Jay kể chuyện. Và tôi là Jay. Visage Starfrost là một tộc bài dường như có một mối liên kết với rất nhiều tộc bài khác như Scarlows hay là Telemon. Và đằng sau nó là một câu chuyện vô cùng thú vị mà hôm nay tôi sẽ dẫn các bạn đi sâu hơn để hiểu rõ những gì đang diễn ra trong các lá bài này. Và không cần phải nói nhiều, chuẩn bị và bắt đầu thôi. Bóng tối bao trùm lên tất cả. Giữa không gian tĩnh mịch và tưởng như không bao giờ có điểm dừng. Một tia sáng lẻ loi lóe lên làm bừng sáng nơi thế giới tối tăm kia. Một vụ nổ khủng khiếp vang lên rồi vụt tắt. Thời gian đã trôi bao lâu anh cũng không biết nữa. Một thực thể thức dậy sau một giấc ngủ dài đang trôi dạt trong các dải ngân hà rộng lớn. Với đôi mắt vô cảm và lạnh lẽo của mình, anh không nhớ mình là ai và đến từ đâu, và mang trong mình cảm giác rằng một phần trái tim và cảm xúc của anh đã biến mất. Và như một bản năng, anh nhìn về phía hành tinh màu xanh lục trước mặt và biết rằng mình cần phải đến đó. Và thế là hành trình của chàng trai kỳ lạ này bắt đầu. Hành tinh xanh lục mà anh đặt chân đến đó là Resphobia, hay còn được gọi là hành tinh nguyên thủy. Ở nơi đây, các sinh vật và các dạng vật chất tồn tại với hình dáng nguyên bản của nó, và cảm xúc nguyên bản ở đây đó là nỗi sợ. Nơi đây, nỗi sợ dường như đã mang hình dáng của nó tồn tại với hình dạng của những con thú được gọi là Scarecrows, và kẻ cầm đầu ở đây là Rageheart, vị vua cai trị và là hiện thân của nỗi sợ. Tại căn cứ của hắn, Rageheart cảm nhận được một nguồn năng lượng kỳ lạ. Cảm thấy bất an, hắn cử những con thú của mình để lùng sục khắp nơi trong từng ngóc ngách tại Resphobia, và cuối cùng hắn đã tìm ra được anh, kẻ xâm nhập lạ mặt. Nhưng thật kỳ lạ, điều thứ nhất là cả hai có gương mặt dường như là giống nhau, và thứ hai, như một bản năng của một con thú, Rageheart có thể cảm nhận rõ ràng mục đích của hắn ta đến đây. Rageheart biết rằng chàng trai kia đến đây là để hấp thụ chính bản thân hắn, và nếu điều đó xảy ra, Rageheart sẽ phải chết. Và thế là Rageheart vung thanh đao của hắn ra, quyết định sống chết với kẻ lạ mặt kia một phen. Đi cùng với hắn là những con thú đã thề trung thành với chủ nhân của mình, các Scarecrows. Và cuộc chiến bắt đầu. Dường như sức mạnh của cả hai không thua kém gì nhau, và không cần phải giấu giếm thêm một giây nào nữa. Rageheart quyết định dùng tất cả sức mạnh của hắn để nhanh chóng kết thúc trận chiến này. Hắn hấp thụ sức mạnh của những con thú của mình và tiến hóa lên một bản thể mạnh mẽ hơn. Scarecrow Trihearch xuất hiện với hình dáng là một con quái thú ba đầu với đôi cánh khổng lồ, và bên trên Rageheart đã dung hợp một phần cơ thể của hắn với con quái vật kia. Hắn lao thẳng và tấn công, và tất nhiên chàng trai kia cũng quyết định dùng tất cả sức mạnh của mình. Anh ta toàn lực lao thẳng về phía Trihearch, đánh thẳng vào ngực của hắn một cú dứt điểm, và như một sự tình cờ, anh vô tình bộc phát được sức mạnh của cánh tay phải của mình, hấp thụ toàn bộ bản thể của Rageheart. Và kết thúc trận chiến, vị vua của Resphobia, Rageheart bây giờ đã trở thành một ngôi sao sáng trong cánh tay của chàng trai kia. Sau khi hấp thụ được Rageheart, một phần cảm xúc của anh đã trở về, khiến anh nhớ lại một chút về sự tồn tại của mình, rằng một kẻ nào đó đã chia cắt cảm xúc của anh thành nhiều mảnh khác nhau và để nó trở thành những thực thể tồn tại tách rời khắp vũ trụ. Và những sự tồn tại tách rời này đang dần mất kiểm soát và hành động theo những cảm xúc nguyên thủy nhất của chúng. Và cuối cùng, tên của anh ấy là Visage. Sau chiến thắng của mình, bây giờ những con thú Scarlow tung hô Visage trở thành vị vua mới của chúng, và vui mừng tiễn biệt anh khi anh tiếp tục chuyến hành trình tìm lại con người thật của mình. Bỗng một giọng nói vang lên từ cánh tay phải khiến Visage khựng lại. Sau khi bị đánh bại, Rageheart không hoàn toàn tan biến. Một phần của hắn đã trở thành một dạng sống khác với tên gọi là Lightheart, và bây giờ hắn sẽ là kẻ dẫn đường Visage đến hành tinh tiếp theo, Torino. Và đó là phần mở đầu cho chuyến hành trình của chàng trai Visage kỳ lạ kia. Vẫn còn rất nhiều điều bí ẩn mà chúng ta sẽ cùng nhau giải đáp ở những tập tiếp theo. Và đừng quên đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn.